Mô hình nuôi cá tai tượng trong bể xi măng hiệu quả nhất, bí quyết làm giàu. Xin chào bà con, nuôi cá tai tượng trong bể xi măng là một mô hình kinh tế hiệu quả, phù hợp với các hộ gia đình có diện tích hạn chế. Cá tai tượng dễ nuôi, ít bệnh, thịt ngon và có giá trị thương mại cao, với giá bán từ 60.000 đến 120.000 đồng trên kg. Bài viết này sẽ hướng dẫn bà con từng bước xây dựng mô hình nuôi cá tai tượng trong bể xi măng, từ chuẩn bị bể, chọn giống, quản lý nuôi, đến thu hoạch, kèm theo bí quyết và bài học từ các mô hình thực tế. Với quy trình khoa học và số liệu rõ ràng, bà con sẽ dễ dàng áp dụng để đạt năng suất cao. Hãy cùng tìm hiểu. Giới thiệu về cá tai tượng và tập tính sinh học. Cá tai tượng, tên khoa học Osphromus gorami, là loài cá nước ngọt phổ biến ở Việt Nam, đặc biệt ở đồng bằng sông Cửu Long. Thịt cá thơm, ít xương, dễ chế biến, được ưa chuộng trong các món như chiên, kho, nướng hoặc lẩu. Với giá bán ổn định và nhu cầu thị trường cao, cá tai tượng là lựa chọn lý tưởng để phát triển kinh tế hộ gia đình. Đặc điểm sinh học. Hình thể: thân cá dẹt, vảy sáng, vây lưng dài, vây đuôi tròn. Cá trưởng thành nặng 0,8 đến 1,2 kg sau 10 đến 12 tháng nuôi, một số cá đạt 3 đến 4 kg sau 2 đến 3 năm. Môi trường sống: cá sống ở nước ngọt, đôi khi nước lợ, thích hợp với ao hồ, bể xi măng có nước lặng và thực vật thủy sinh. Cá chịu được môi trường thiếu oxy hòa tan lớn hơn 2 mg trên lít. Tập tính ăn uống: cá ăn tạp, thiên về thực vật, rau muống, bèo tấm, lá sắn, nhưng cũng ăn tôm, cua, ốc hoặc thức ăn công nghiệp. Lượng thức ăn hàng ngày chiếm 3 đến 5% trọng lượng cơ thể. Sinh sản: cá đẻ quanh năm, tập trung từ tháng 2 đến tháng 5. Mỗi lần đẻ, cá cái sinh 3.000 đến 5.000 trứng, cách nhau 2 tháng. Cá xây tổ bằng xơ thực vật để bảo vệ trứng. Lợi ích khi nuôi cá tai tượng: dễ quản lý, thích hợp với bể xi măng, không cần diện tích lớn. Kháng bệnh tốt, cá ít mắc bệnh truyền nhiễm, giảm chi phí thuốc. Hiệu quả kinh tế: giá bán cao, chi phí đầu tư thấp, lợi nhuận hấp dẫn. Tận dụng tài nguyên: có thể dùng rau cỏ, phụ phẩm nông nghiệp làm thức ăn. Mô hình nuôi cá tai tượng trong bể xi măng. Mô hình nuôi cá tai tượng trong bể xi măng giúp kiểm soát môi trường tốt, giảm rủi ro dịch bệnh và phù hợp với hộ gia đình có diện tích nhỏ. Dưới đây là các bước xây dựng mô hình hiệu quả. Bước 1. Chuẩn bị bể xi măng. Kích thước bể: bể diện tích 10 đến 20 m2, sâu 1,2 đến 1,5 m, nuôi được 200 đến 300 con. Bể 50 m2 có thể nuôi 800 đến 1.000 con. Cấu trúc bể: thành bể dày 15 đến 20 cm, chát xi măng láng mịn, chống thấm. Đáy bể nghiêng 2 đến 3 độ về phía cống thoát, đường kính 50 đến 60 mm để dễ vệ sinh. Lắp ống cấp nước, đường kính 40 mm. Chi phí xây bể 20 m2 khoảng 10 đến 15 triệu đồng. Xử lý bể: ngâm bể với nước sạch 7 đến 10 ngày, thay nước 2 đến 3 lần để loại bỏ kiềm. Rác vôi nông nghiệp 100g 1 m2, giá 2.000 đồng trên kg để khử trùng, sau đó rửa sạch. Trang thiết bị: lắp máy sục khí, công suất 80 đến 100W, giá 500.000 đến 1 triệu đồng để duy trì oxy hòa tan lớn hơn 3 mg trên lít. Che bể bằng lưới lan hoặc mái che để giảm nhiệt độ và tránh tạp chất. Bước 2. Chọn và thả cá giống. Tiêu chí chọn giống: mua cá giống từ trại có uy tín, kích thước 5 đến 7 cm, bơi nhanh, không dị tật, vảy sáng. Giá cá giống 4.000 đến 6.000 đồng trên một con. Mật độ thả 10 đến 15 con trên 1 m2, 200 đến 300 con cho bể 20 m2. Nếu dùng thức ăn công nghiệp, có thể thả 20 con trên 1 m2. Quy trình thả cá vào sáng sớm hoặc chiều mát. Ngâm túi cá trong bể 15 đến 20 phút để cân bằng nhiệt độ, thêm muối hạt 10g trên 1 lít nước để sát trùng, sau đó thả từ từ. Bước 3. Quản lý thức ăn. Loại thức ăn: thực vật, rau muống, bèo tấm, lá sắn, cám gạo, cám ngô, chiếm 60 đến 70% khẩu phần, chi phí 1.000 đến 2.000 đồng trên kg. Thức ăn công nghiệp: cám viên nổi, đạm 20 đến 25%, giá 15.000 đến 20.000 đồng trên 1 kg. Lượng thức ăn: cho ăn 3 đến 5% trọng lượng cơ thể cá trên một ngày, chia 2 lần, 7 đến 8 giờ sáng, 4 đến 5 giờ chiều. Ví dụ, bể 200 con, trọng lượng trung bình 100g trên một con, cần 0,6 đến 1 kg thức ăn trên một ngày. Quản lý: rải thức ăn đều trên mặt bể, quan sát cá ăn trong 30 phút. Nếu còn thừa, giảm lượng thức ăn để tránh ô nhiễm nước.
Bước 4. Quản lý chất lượng nước. Thông số nước. Nhiệt độ 25 đến 30 độ C. pH 6,5 đến 8,0. Oxy hòa tan lớn hơn 3 mg trên lít. Ammoniac nhỏ hơn 0,1 mg trên lít. Thay nước, thay 20 đến 30% lượng nước cứ 7 đến 10 ngày. Nếu nước đục hoặc có mùi, thay 50% và kiểm tra hệ thống sục khí. Xử lý nước, sử dụng men vi sinh, M hoặc Bio Aqua, liều lượng 1 lít 100 mét khối nước, giá 50.000 đến 100.000 đồng 1 lít mỗi tháng để phân hủy chất thải hữu cơ. Thả bèo tấm 10 đến 15% diện tích bể để hấp thụ chất dinh dưỡng dư thừa. Bước 5. Theo dõi và thu hoạch. Theo dõi, kiểm tra cá hàng ngày, nếu cá bơi lờ đờ hoặc ăn ít, đo thông số nước hoặc tham khảo chuyên gia. Ghi chép lượng thức ăn, chi phí để quản lý hiệu quả. Thu hoạch, sau 10 đến 12 tháng, cá đạt 0,8 đến 1,2 kg trên một con. Dùng lưới kéo hoặc bơm cạn bể để thu hoạch, bán vào dịp giá cao, Tết, lễ hội. Sau thu hoạch, vệ sinh bể bằng vôi hoặc thuốc tím, phơi khô 3 đến 5 ngày trước vụ mới. Quy trình kỹ thuật chi tiết. Để đảm bảo năng suất, bà con cần tuân thủ quy trình kỹ thuật sau. Chuẩn bị trước khi thả cá. Kiểm tra bể, đảm bảo bể không rò rỉ, nước đạt pH 6,5 đến 8,0. Nếu pH thấp, bổ sung vôi nông nghiệp 50g trên 1 mét vuông. Tạo môi trường, thả bèo tấm hoặc lục bình 10 đến 15% diện tích bể để ổn định hệ sinh thái và cung cấp bóng mát. Trang bị dụng cụ, chuẩn bị bộ test nước giá 200.000 đến 300.000 đồng để đo pH, oxy, ammoniac. Thả cá giống. Xử lý cá giống, ngâm cá trong dung dịch muối 0,1%, 10g trên 1 lít trong 5 phút để sát trùng. Thả cá từ từ, quan sát hoạt động trong 24 giờ đầu. Chăm sóc ban đầu, tuần đầu, cho ăn rau xanh hoặc cám gạo, 2% trọng lượng cá để cá thích nghi. Quản lý trong quá trình nuôi. Cho ăn, tăng lượng thức ăn từ tuần thứ 2, kết hợp 60% thực vật và 40% cám viên, ghi chép chi phí thức ăn hàng tuần. Kiểm tra nước, đo pH, oxy, ammoniac mỗi tuần. Nếu ammoniac lớn hơn 0,1 mg trên lít, thay nước ngay và bổ sung men vi sinh. Phòng bệnh, bổ sung vitamin C, 1g trên 1 kg thức ăn, giá 50.000 đồng trên 1 kg mỗi tháng để tăng đề kháng. Nếu phát hiện bệnh, đốm trắng, nấm, dùng thuốc như oxytetracycline, 10mg trên 1 kg cá, theo hướng dẫn chuyên gia. Thu hoạch và sau thu hoạch. Thu hoạch chọn lọc, cá đạt 0,8 kg có thể thu trước, để cá nhỏ nuôi tiếp. Vệ sinh bể, cọ rửa bể, khử trùng bằng vôi, 100g trên 1 mét vuông, hoặc thuốc tím, 1g trên 1 mét khối, phơi khô 3 đến 5 ngày. Bí quyết thành công. Để nuôi cá tai tượng đạt hiệu quả cao, bà con cần lưu ý. 1. Chọn giống chất lượng. Cá giống khỏe, đồng đều giúp giảm hao hụt, tỷ lệ sống lớn hơn 90% và tăng tốc độ lớn. 2. Tối ưu thức ăn. Kết hợp rau cỏ tự trồng, rau muống, lá sắn và cám viên để giảm chi phí thức ăn xuống 40 đến 50% so với chỉ dùng cám công nghiệp. 3. Duy trì chất lượng nước, sục khí liên tục, thay nước định kỳ và dùng men vi sinh giúp cá phát triển khỏe mạnh, tỷ lệ sống đạt 85 đến 95%. 4. Theo dõi chặt chẽ, dành 10 đến 15 phút trên một ngày kiểm tra cá, nước và ghi chép chi phí để điều chỉnh kịp thời. 5. Kết nối thị trường, liên hệ thương lái, nhà hàng trước 1 đến 2 tháng để đảm bảo đầu ra với giá tốt, 80.000 đến 100.000 đồng trên 1 kg. Mô hình thực tế và bài học kinh nghiệm. Mô hình 1. Hộ anh Nguyễn Văn Tâm, Cần Thơ. Quy mô, 2 bể xi măng, mỗi bể 20 m², nuôi 400 con cá. Thời gian nuôi, 12 tháng. Chi phí, xây bể, 20 triệu đồng, dùng lâu dài. Cá giống, 2 triệu đồng. Thức ăn, 10 triệu đồng, 60% rau xanh 40% cám viên. Điện, men vi sinh, vôi, 3 triệu đồng. Tổng, 35 triệu đồng. Doanh thu, thu hoạch 340 con, trung bình 1 kg trên một con, giá 80.000 đồng trên 1 kg. Tổng, 27,2 triệu đồng. Lợi nhuận, 12,2 triệu đồng trên một vụ. Bài học, anh Tâm chia sẻ, lúc đầu tôi thả 25 con trên 1 mét vuông, cá chậm lớn, hao hụt 15%. Sau khi giảm còn 15 con trên 1 mét vuông và thay nước đều đặn, cá lớn nhanh, hao hụt chỉ 5%.
Mô hình 2. Hộ chị Lê Thị Hồng, Đồng Tháp. Quy mô: một bể xi măng 50 m², nuôi 800 con. Thời gian nuôi: 10 tháng. Chi phí: xây bể 30 triệu đồng. Cá giống 4 triệu đồng. Thức ăn 12 triệu đồng, 70% rau tự trồng. Điện, men vi sinh 4 triệu đồng. Tổng 50 triệu đồng. Doanh thu: thu hoạch 720 con, trung bình 0,9 kg một con, giá 90.000 đồng trên kg. Tổng 58,3 triệu đồng. Lợi nhuận 38,3 triệu đồng trên một vụ. Bài học: chị Hồng nhấn mạnh, trồng rau muống cạnh bể giúp tiết kiệm 5 đến 7 triệu đồng tiền thức ăn. Tôi còn bán cá giống từ đàn cá bố mẹ, kiếm thêm 3 triệu đồng trên một vụ. Bài học chung: mật độ hợp lý, thả 10 đến 15 con trên 1 m² để cá phát triển tốt, tránh cạnh tranh thức ăn và oxy. Tận dụng tài nguyên, rau cỏ tự trồng và phụ phẩm nông nghiệp giúp giảm chi phí đáng kể. Đầu ra ổn định, liên kết với nhà hàng, quán ăn để bán giá cao hơn chợ, 80.000 đến 100.000 đồng trên 1 kg so với 60.000 đồng trên 1 kg. Bà con thấy đấy, nuôi cá tai tượng trong bể xi măng là mô hình kinh tế hiệu quả, với chi phí đầu tư ban đầu 10 đến 30 triệu đồng, lợi nhuận tiềm năng 10 đến 40 triệu đồng trên một vụ sau 10 đến 12 tháng. Bằng cách chọn giống chất lượng, quản lý nước và thức ăn khoa học, bà con có thể đạt tỷ lệ cá sống 85 đến 95% và cá đạt trọng lượng 0,8 đến 1,2 kg. Hy vọng bài viết này cung cấp đầy đủ thông tin để bà con tự tin bắt đầu. Chúc bà con nuôi cá thành công, tiền vào như nước. Nếu thấy hay, bà con hãy cho bạn của nhà nông một like, chia sẻ và đăng ký ủng hộ kênh nhé. Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.